VinFast cực chẳng đã chúng tôi mới phải viện đến pháp luật. Đại diện VinFast lên tiếng về việc quyết định gửi đơn tố cáo ra cơ quan chức năng về việc ông Trần Văn Hoàng, chủ kênh YouTube GoGo TV, đăng tải video về chất lượng chiếc xe Lux A2.0. Đó là cái lý do mà khiến mình thất vọng nhất, và từ đó là mình phải đăng những cái video này lên. Thực sự nó không hay ho chút nào cả. Nó làm ảnh hưởng rất là nhiều thứ và nó có thể khiến cho mình bị bay cái kênh YouTube này luôn. Thì video này mình xin được gửi tới bên VinFast, bên Vinpearl. Và nếu mà may mắn được bác Phạm Nhật Vượng xem được video này thì cháu xin cảm ơn bác đã xem video của cháu. Thì đây là những gì xảy ra đối với cháu về chiếc xe này với bên VinFast, với bên dịch vụ của Vinpearl. Cháu chỉ muốn ghi lại như vậy thôi. Theo thông tin trước đó đã đưa thì VinFast vừa đăng tải trên fanpage chính thức thông tin về việc gửi đơn đến cơ quan chức năng và yêu cầu làm rõ hành vi tung tin sai sự thật về thương hiệu của ông Trần Văn Hoàng, chủ kênh YouTube GoGo TV. Và theo ông Hoàng Chí Trung, quyền phó tổng giám đốc kinh doanh VinFast đã trao đổi với phóng viên về vấn đề này. Vì sao VinFast không lắng nghe và giải quyết các vấn đề cho khách hàng mà lại kiên quyết đưa vụ việc ra pháp luật? Đại diện VinFast trả lời, đầu tiên phải khẳng định rằng với tinh thần khách hàng là trung tâm thì VinFast đã rất cầu thị và tích cực giải quyết tất cả các lỗi được xác minh là đúng ngay thời điểm vào xưởng cho khách hàng, như là lỗi gạt mưa tự động, phím điều khiển trên vô lăng hay là cảnh báo áp suất lốp, và các kết quả xử lý thành công tại thời điểm đó đều đã được khách hàng ký nhận. Tuy nhiên, vào ngày 20 tháng 4 và ngày 28 tháng 4 thì khách hàng liên tiếp sản xuất đăng tải các video với nội dung gây hiểu nhầm, khiến người dùng hoang mang lên kênh YouTube GoGo TV. Và các video này đã được lan truyền rộng rãi trên khắp mạng xã hội và khiến cho nhiều khách hàng khác không rõ được sự tình đã thật sự lo lắng, bất an và tổn hại đến uy tín và hình ảnh của VinFast. Và với mức độ lan truyền rộng, tốc độ nhanh của thông tin không đúng sự thật đã gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến VinFast và buộc chúng tôi phải trình báo cơ quan chức năng để được hỗ trợ làm rõ sự việc. Thưa ông, YouTuber đồng thời cũng chính là chủ của chiếc xe Lux A2.0 có phải đã sửa chiếc xe 10 lần dù mới chạy 8.000 km như đã nói trong video clip hay không? Đại diện VinFast trả lời, sự thật thì lịch sử sửa chữa cho thấy 10 lần phải vào xưởng sửa chữa là sai. Thật sự thì tổng cộng có 7 lần, và trong đó thì một lần khách đưa xe vào xưởng là để thay dầu và lọc dầu vào ngày 21 tháng 1 năm 2021, và một lần là thay càng A phía trước bên phải vì chiếc xe bị tai nạn vào ngày 29 tháng 1 năm 2021. Tức là số lần vào xưởng để sửa lỗi cho xe chỉ có là 5 lần. Và trong 5 lần đó thì cũng có một số hiện tượng khách hàng nêu nhưng thực tế kiểm tra lại thì không có, hoặc là có nguyên nhân từ phía người dùng. Thưa ông có thể công khai 5 lần vào xưởng của khách hàng là sửa những gì và kết quả xử lý như thế nào? Đại diện VinFast trả lời, theo lệnh sửa chữa trên hệ thống thì chi tiết 5 lần sửa chữa đó như sau. Lần thứ nhất vào ngày 3 tháng 3 năm 2021 thì khách vào xưởng của VinFast Lê Văn Việt kiểm tra hiện tượng cần gạt mưa tự động gạt và các nút trên vô lăng không hoạt động, và xưởng Lê Văn Việt đã xử lý dứt điểm vấn đề này. Lần thứ hai vào ngày 11 tháng 3 năm 2021 thì khách vào xưởng của VinFast Thảo Điền phản ánh chiếc xe bị lò tiếng gió và xe có tiếng kêu cạch cạch và cảnh báo áp suất lốp, và kết quả kiểm tra không xác định được rõ ràng là có tiếng gió lọt vào trong xe, và khách hàng đã đồng ý xác nhận về việc cảnh báo áp suất lốp xưởng đã khôi phục lại bình thường, và riêng tiếng kêu lạch cạch là từ lon nước ngọt va vào thành cốp sau ở chiếc xe. Lần thứ ba vào ngày 5 tháng 4 năm 2021 thì khách vào đại lý Phú Mỹ Hưng bảo dưỡng xe và kiểm tra tiếng cửa kêu nhưng đại lý xử lý chưa hiệu quả. Ngày 8 tháng 4 năm 2021 thì khách quay lại đại lý Phú Mỹ Hưng để xử lý tiếng kêu ở cửa nhưng chưa được xử lý một cách triệt để. Ngày 16 tháng 4 năm 2021 thì khách tiếp tục tới xưởng Phú Mỹ Hưng để giải quyết tiếng cửa kêu, và lần này thì VinFast đã cử kỹ thuật viên xuống hỗ trợ nên đã xử lý được dứt điểm, và khách hàng đã ký biên bản xác nhận cửa xe không còn kêu nữa. Và về phía khách hàng phải đi lại 3 lần thì VinFast đã siết lại trình độ kỹ thuật của các đại lý, và nếu đại lý nào không nghiêm túc chấn chỉnh tay nghề nhân viên thì sẽ bị cắt quyền đại lý để đảm bảo quyền lợi cho khách hàng. Thưa ông, vậy thì phản ánh của khách hàng về độ ồn của chiếc xe thì như thế nào? Đại diện của VinFast trả lời, tại buổi ngày 16 tháng 4 thì khách hàng đã phản ánh chiếc xe bị ồn,
Và để kiểm tra thì khách và đại lý đã cùng chạy thử và so sánh bằng phần mềm thử tiếng ồn giữa xe của khách và chiếc xe demo đã được phủ gầm chống ồn của đại lý, và kết quả là tương đương. Nhưng để bảo vệ quyền lợi cao nhất cho khách hàng, dự kiến thì VinFast sẽ tiếp tục dùng chiếc xe demo tiêu chuẩn và máy chuyên dụng của nhà máy để đo kiểm và so sánh. Thưa ông, thì tất cả các kết quả làm việc này thì có được khách hàng Hoàng công nhận hay không? Đại diện VinFast trả lời là có. Tất cả các lần khách vào xưởng kiểm tra và kết quả làm việc đều có chữ ký xác nhận của khách hàng. Và các vấn đề của khách hàng nêu thì đều được VinFast tiếp nhận và xử lý, bao gồm cả lỗi từ quá trình sử dụng. Thưa ông, thực tế tính đến thời điểm này thì tình hình chiếc xe này ra sao? Bởi theo như chủ xe phản ánh qua video clip thì xe còn có một số hiện tượng về lỗi cảm biến áp suất lốp hay là sạc không dây chập chờn. Đại diện VinFast trả lời, ngay trong ngày 29 tháng 4 thì sau khi có thông tin trên mạng xã hội, chúng tôi đã gọi điện cho khách hàng xin tiếp nhận xe về xưởng để kiểm tra. Tuy nhiên, khi kiểm tra thì nhiều phản ánh của khách nêu thì không thấy, ví dụ như là lỗi cảm biến áp suất lốp, sạc không dây, tính năng cruise control hay là lỗi không đóng được nắp bình xăng. Và tại thời điểm kiểm tra thì các tính năng đều hoạt động bình thường, và chính anh Hoàng cũng đã ký xác nhận việc này. Về hiện tượng phanh kêu thì xưởng đã tháo ra kiểm tra và phát hiện do má phanh bị bẩn, mỡ bò má phanh khô và đĩa phanh không xước. Và đây là hiện tượng phát sinh do điều kiện hoạt động tự nhiên của chiếc xe, như là mưa nắng khiến phanh bẩn và khô mỡ. Và sau khi xử lý thì khách hàng xác nhận không có tiếng kêu nữa. Về cơ bản thì chiếc xe hoàn toàn không có bất kỳ lỗi nghiêm trọng nào có thể ảnh hưởng tới chiếc xe và sự an toàn của người ngồi trên chiếc xe. Thưa ông, ngoài các vấn đề liên quan đến chiếc xe thì trong video clip, chủ chiếc xe còn than phiền về việc không sử dụng được voucher của Vinpearl. Ông giải thích như thế nào về vấn đề này? Đại diện VinFast trả lời, đây là quà tri ân của VinFast dành tặng cho tất cả khách hàng mua xe, với tỷ lệ sử dụng thành công lên tới là 95%, hơn 33.000 voucher đã được sử dụng. Và khách hàng Trần Văn Hoàng đã nhận được voucher từ tháng 1 năm 2021, nhưng tới ngày 18 tháng 4 năm 2021 thì mới sử dụng để đăng ký đi Phú Quốc. Và do khách hàng đặt đúng vào thời điểm cao điểm là từ 25 đến 29 tháng 4 năm 2021 nên hệ thống thì đã bão hết phòng. Voucher có giá trị trên hệ thống của Vinpearl trên toàn quốc nên chúng tôi đã hướng dẫn anh Phòng lựa chọn các resort khác, nhưng anh Hoàng không đồng ý. Và tiếp sau đó thì chúng tôi đã rất nỗ lực để hỗ trợ khách hàng. Và khi khách hàng hủy phòng tại Phú Quốc thì đã lập tức thông báo, nhưng anh Hoàng tiếp tục từ chối. Và để bảo vệ quyền lợi tối đa cho khách hàng, chúng tôi đã đề nghị hỗ trợ gia hạn voucher đến tháng 5 năm 2021, nhưng anh Hoàng vẫn không đồng ý. Và theo những các thông tin này thì VinFast đã nỗ lực giải quyết và khách hàng cũng đã ký xác nhận các lần đi vào xưởng. Nhưng vì sao khách hàng vẫn tiếp tục phản ánh tình trạng lên mạng xã hội, thưa ông? Đại diện VinFast trả lời, chúng tôi không rõ mục đích của chủ xe khi tung clip lên mạng xã hội. Về phía VinFast thì quan điểm nhất quán là lấy khách hàng làm trung tâm, và điều ấy được thể hiện xuyên suốt. Từ khi những chiếc xe VinFast còn đang được thay nghén, chúng tôi đã mời những người dùng tự đánh giá, tự chọn mẫu thiết kế cho những chiếc xe của Việt Nam. Và đến nay thì chúng tôi vẫn không ngừng nỗ lực mang lại trải nghiệm tốt hơn cho khách hàng với việc phủ rộng hệ thống xưởng dịch vụ khắp cả các tỉnh, thành phố và miễn phí dịch vụ cứu hộ 24/7, tăng thời gian bảo hành lên 5 năm hoặc là 165.000 km tùy theo điều kiện nào đến trước, và liên tục triển khai các chương trình tri ân, tặng gói nghỉ dưỡng 5 sao. Và điều VinFast mong muốn là mang đến cho người dùng chiếc xe Việt trải nghiệm được chăm sóc số 1 trên thị trường. Và thưa ông, thì đâu là ranh giới giữa việc coi khách hàng là số 1 và việc không nhượng bộ trước hành vi tung tin không chính xác? Đại diện VinFast trả lời, chính vì tôn trọng và bảo vệ quyền lợi tối thượng của khách hàng nên chúng tôi càng phải kiên quyết làm rõ các hướng công khai minh bạch. Và trong vụ việc này thì cực chẳng đã, chúng tôi mới phải viện đến pháp luật để làm việc. Vậy thưa ông, thì ông có cho rằng việc kiện khách hàng như vậy sẽ khiến người dùng e ngại khi gặp các vấn đề với chiếc xe VinFast hay không? Đại diện VinFast trả lời, VinFast mới ra thị trường chưa đầy 2 năm, nhưng khách hàng đều biết VinFast là hãng xe cầu thị, luôn sẵn sàng kiểm tra, xử lý triệt để mọi vấn đề cho khách hàng. Và trường hợp của khách hàng Trần Văn Hoàng cũng như vậy. Nhưng không thể vì chúng tôi luôn tận tụy và coi khách hàng là số 1 thì khách hàng được tùy tiện tung tin sai sự thật và gây tâm lý hoang mang cho những người dùng khác. Mặt khác thì đối diện với các thông tin sai sự thật gây bất an cho khách hàng thì VinFast buộc phải chọn cách làm rõ vấn đề thay vì chỉ giải quyết âm thầm với từng cá nhân. Và đây là lần đầu tiên VinFast đã phải viện đến pháp luật, nhưng tôi tin rằng những khách hàng chân chính đều ủng hộ chúng tôi một cách minh bạch.